Bộ Tinh Tường. Chờ hữu sự xua quân tiến tác, trận thế càng qua mô liệt. Bảo giá tuyên phương quang danh tiết đinh sang, vượt gian nan đến tận Hàng Giang, nay tận mặt Lê Quy phàn nữ. Tên kia, đây là dòng binh của bổn chức, nhà ngươi là ai, vào đây để làm gì? Kìa, sao em? Ai là em của ngươi? Sao tơ hồng ba bay cùng giao nguyện sắc kê son, hương thề còn dương dân tâm hồn, mà sao ai quên rồi? Hay là cao sang quyền quý nên vui ân tình, trơ lòng mình anh chân nhân dịnh làm ngơ bao đành. Bẩm bà, tôi chẳng phải thằng điên, tôi không là đứa ngông cuồng, mà tôi vào đây là nhắc cho bà nhớ một người. Ta đã quên ai mà nhà ngươi nhắc, còn nhớ là nhớ một người nào? Nói đi nè, nhớ lộn xộn là đứt đầu nghe chưa? Tôi nào dám quên phép vua luật nước, xin bà nghe nhắc một người đã quên. Nơi Hàng Giang ai cũng hứa với nhau ân tình, nhưng rồi đành xa, xót lòng nhớ thương. Ai dám trường sông lướt ngay bao hiểm nguy, mong được trùng phùng bây giờ đã nhớ chưa Lê Quê nào? Châu Trần thái tử đường ban vai hùng chung đại đường, ta mơ bóng ai giờ này hai phương xa lìa, chỉ quyết mong tâm chàng là tâm chàng, lòng ta vẫn yêu chàng. Này tên kia, bây giờ Lý thái tử ở đâu, làm sao để gặp chàng? Bà muốn gặp cái người hào hoa phong nhã, văn võ song toàn, hoặc thước oai phong. Phải, ta cùng chàng đã lễ bái tơ hồng, bây giờ chàng ở đâu? Chẳng cần đi kiếm và tìm, mà bây giờ đã có tại đây. Cao dài phước ân đa ban truyền, Lê Quê nàng ơi đinh sang đây này. Dạ, xê ra. Này gã kia,
mi đã biết ta cùng Đinh Sang là nghĩa phu thê. Chồng của ta là Bảo Giá Quan, là thái tử Đại Đường, khoái ứng Nguyên Nhung Nhị Lộ, mão cao áo dài quái phong lắm lắm, chứ đâu phải như nhà ngươi. Ngươi hãy nhìn lại ngươi kìa, thanh y tiểu mạo như một thằng tù. Phải, một thằng tù ti tiện, đốm mạc bẩn thỉu, thế mà lại dám vào đây mạo xưng là thái tử Đinh Sang. Ta đường đường là một nữ tướng đường bán chức quái ninh hầu, mà lại có một thằng chồng khốn nạn như mi vậy à. Trời ơi, những câu nói đó ta đã cho nàng trong khi thoa mạ, bây giờ nàng trả lại cho ta còn đau xót vạn lần. Phàn nương ơi, nếu như nàng còn hờn giận lỗi lầm xưa, sao chẳng nghĩ đến tình chẳng vui. Dù thời tiết có thay mưa đổi nắng, dốc dáng này theo năm tháng chiều, nhưng giọng nói này nàng có thể quên sao? Đã gặp mặt cơ sao không nhìn nhận? Thôi được, ta cũng tạm tin lời của đó, nhưng mà ông thái tử xưa nay đi đâu cũng tiền hô hậu ủng, còn bây giờ sao lại bừng cùng như thế này vậy? Ông thái tử à, mà ông thái tử nè, ông đến đây để làm gì? Chắc có lẽ xoáy gia cùng gia quyên cũng đắng bình an chứ. Xoáy gia còn đâu mà nàng hỏi? Tại sao? Xoáy gia đã chết rồi. Sao? Đã chết vì bệnh tật hay vì sức yếu ở xa trường? Không vì bệnh tật, cũng chẳng chết vì mũi đạn lằn tên của bọn phiên bang, mà do... Thế nào? Do tôi đã băng lầm. Người chê nhiều ta đó. Ai mà chẳng bảo Lê Quê này lỡ tay đã sát hổ trô huynh, chứ còn ông thái tử là quân tử chinh nhân, đâu phải là phường hạ tiện, là loại thú cầm, mà lại nỡ giết cha ruột của mình. Phàn nương ơi, đó là sự thật. Vì sao khi tôi vâng lệnh của Lỗ Quốc Công thống lĩnh tinh binh, thân xuất xa trường trừ diệt phiên nô, tướng Bạch Hổ Quan là tổng tân dương phàm thao lược tài danh, dây khổn cha già vào chốn thâm sơn,
anh đem quân phá trận đồ thì Bạch Hồ càng ngăn. Có lướt sông trên bước dặm trường, buông tên thần giết Thổ Lan mong dũng mã lên đường. Không ngờ lại là tinh tướng của soái già, thiên nhan tha thứ tội tình nhưng phải cầu cho được thàng nương. Trời ơi, soái già đã chết rồi, chết vì một người con hiếu thảo, trả ơn cha bằng cách băng cha. Nhưng này, ngươi bảo thiên nhan chiếu triệu xuất quân, đâu chiếu chỉ? Dạ có chiếu chỉ đây. Dạ đây. Đâu? Trời ơi, Phàn Nương ơi, vì phải đi gấp nên chẳng kịp lạnh chiêu vua. Cha cha, hãy cho mi dám xạo ngôn hoặc ngữ, mạo danh thái tử đinh sang, tôi có thể dung tha. Đa nhớ bát trường sơ chánh. Khoan, tuy nay ngươi phạm tội, nhưng ta tha thứ dung tội rơi đầu. Tống kỳ. Dạ. Truyền tống kỳ đánh hắn 40 côn chỉ tôi. Tuân lệnh. Khoan. Dạ khoan. Tống kỳ. Dạ. Nghe bà dặn, mi cô đánh thì mi dư côn cho thật là cao. Dạ dư cao. Rồi đánh xuống cho thật là mạnh. Dạ đánh thật mạnh. Đánh. Thôi chứ, vậy cho nội nằm hoài sao? Hả? Trời, dạ, dạ bấm bà. Sao? Dạ con lỡ tay đánh nó, chết rồi. Dạ. Chết. Chết. Mai Quang Hồng. Thái tử Tiết Lan. Ơi đầm đìa thân máu mà
bạc bẽo lắm nè. Vì tức giận ngày xưa chàng hất hủi, phụ tàu khăn chẳng nghĩ nghĩa vui chăng. Nhưng luật tuần hoàn khó thoát được lưới giăng, trước chàng hành hạ, nay ta hành hạ lại, để cho chàng biết ly quy phàn nữ, ngang dọc hào hùng nào phải nhu nhược yêu hèn. Thân tồi tàn sư sắc với bao suối vượt phủ phàng, lòng thỏa mãn với bao nhiêu ngày chịu nhục. Không, Lê Quê, tuy anh giận chém em vì nghe em bất hiếu, chứ nào phải anh chẳng thật yêu em. Anh yêu em mà, Lê Quê. Trời ơi, trong cơn mê sảng mà chàng thốt ra tiếng nói tự đáy lòng chung thuế, chứ không hề phụ bạc. Tiếc Lan ơi, vì giận đó em muốn đánh chết giận, chứ chàng có biết đâu nặng chữ tàu khang em tha thiết yêu chàng. Đồng sông Tây Đục giúp chàng nên trung nghiệp, Nam Tạo Bắc Trừ Tây Thế An Bang. Nhưng có ngờ đâu chàng là bạc tình lang, bao nguy hiểm cũng không thương người dày dàng. Khi thảm cảnh trái ngang em tỏ càng, mà chàng vẫn không tin gắn cho em là kẻ vô nghi. Đó là giận nữa rồi. Anh đã nói hết lời với em, đó là sự thật. Nhưng mẹ con bằng nhau thì làm sao tránh khỏi việc anh phải nghi ngờ chứ. Trong giấc mơ mà cũng ghen nữa hả? Thế thường đã yêu nhau thì hay tranh giành và ích kỷ, mong giữ cho được kẻ mình yêu. Suy nghĩ ra thương biết bao nhiêu, dầu chính giận chớ mùi thương đã gắt. Tiếc Lan ơi, thiếp đành gạt lệ âm thầm buồn khóc cho kiếp hồng nhan, không thể cùng chúng quan lạc, vì muốn ai kia thấu triệt nghĩa chung tình. Tâm tánh đó tự cao tự đại, phải được vui rèn qua thử thách của thời gian. Đời gieo bao cảnh phủ phạt, khi chàng phục thiện sẽ vui mừng đoàn viên. Phàn Lê Quê ai thế ơi, những tường trăm năm dày can lệ, nào hay đâu chồng vợ rẻ châu trần. Anh phải nào kẻ bạc tình lang, sao em để lỡ làng duyên ca nước. Đội nguyệt mang sao tay bưng mộc an, đạp sỏi dài sành không chút kêu than. Chuộc lỗi lầm trách bậy ghen lầm, mong kiên cải thâm bền
duyên la thăm. Trời ơi, trời ơi, nào hay đâu, gãi ganh gan thường lễ thăm bâu. Kéo sơn rồi già yến quanh sầu, ngăn sông núi biệt tình ly cách. Tử Huy gọi bạn khóc đêm thâu. Tại ai tâm tố ca lễ đạo thương, mơ bóng chung kề thoáng bước trời mây xe trúc mai. Nào hay cõi âm dương nay đành ta cách với nhau muôn đời, ngẩn ngơ lòng tâm tái tê. Danh khăn tang khóc cho người thành thiên cô, thương sầu chơi với tâm bào ta tơi. Tâm quá nghi dấu vàng điều chi, mới sống hôm qua giờ ra mà bước tiến đến đây. Búa thần bên mình, quan tài bữa năm má tìm ai thề. Nói chưa rõ không thì ta bớt cố. Khoan, anh không phải quán cừu chi cả. Nhưng vì nghe quan tài có tiếng động vang, nghi rằng hiền thê còn sống lại chốn dương gian. Lấy búa anh bữa áo quan xem cho rõ mà. Ta đã chết mà không yên nơi yên chỗ, vẫn đinh sang ta chết ức chết quan. Hiền thê muốn bắt hồn ngươi về chung chim quan, chết đơn lẻ một mình ta lạnh lẽo. Không, Hiền thê ơi, đừng nhát anh sợ lắm. Anh yêu đó chứ chưa duyên hài lòng, chẳng phải chính chỉ khăn tàn cho trọn nghĩa vợ chồng. Nhưng đừng nên bắt anh theo về chôn diêm đài, trăm lần không để anh sống mà lo cúng cơm cho nàng. Thank you.
như bầu trời xoay. Tóc gái ta nay dựng hết rồi. Trời đất ơi, mọc ốc khắp người. Đinh Sang! Hiền thê ơi, anh sợ lắm. Sang! Đừng nhát anh lại em. Đêm qua trước nơi đã quê răng lòng sắc son. Trên chung quanh hoàng sống chung chung bụng với nhau tình sàng. Sao giờ đây rí rung gian cầu xin tha chàng. Lòng thủy chung anh đã phụ em. Anh không phụ em. Em sung sướng khi nghe lời anh. Trong dương gian à tì không mà lìa. Chàng chàng ơi đây. Ôi trời ơi hết rồi, lệ quê đã toàn bạc hồn. Vậy mà nói chung tình, Đinh Sang, nãy giờ ta chờ lâu rồi, còn phải theo ta qua quỷ môn quan, lên cầu sánh tự, xuống 10 tầng địa ngục gặp mã diễn lưu đầu, mới mai gặp thập diện diêm vương, ta với mi cùng. Chết thì bằng cách nào cũng được, miễn chết mà thôi, chứ còn phát hỏng hả? Trời ơi, thành ma thần dòng, lưỡi thè cả thước, anh sợ lắm. Ông sợ chết à? Thế mới biết, sống thì nói tiếng chung tình, chia duyên rẽ nợ khi lìa ân dương. Ông tiếc thái tử, sao ông không nhớ lời đoán thầy? Buổi đầu hàng gian ngại tiếp chàng tương ngộ. Ta thề nguyện trăm năm duyên nợ. Không lỡ làng kéo sớm phai nhạc. Sống người gió tạc không ba ta dừng tay chèo. Dừng anh nhớ anh hứa rằng không phụ tình em. Dù non mòn biển cạn nghĩa phu thế lòng chẳng thay lòng. Thế mà tiếng chung tình nhờ gió thoảng mây bay. Hai lượt núi đi phân giờ rẽ chồng. Tôi đã vì ai không nghĩ phận má. Nay lê quê chết rồi thì anh ở vậy
được rồi, anh sẽ hứa, anh sẽ chết theo em, nguyện, nguyện chết theo em cho trọn đạo gôi chăng. Một lạy Vân Dương, một lạy Gia Mẫu, một lạy Nhạc Mẫu, Tiên Tinh Sang Nguyên Tuấn Mã. Lê Quê, Lê Quê, Lê Quê.